chào mừng các bạn đến với kênh Sương Cooking Food. Nay nhà Sương làm cái món gỏi gà bắp chuối, một món ăn ngon truyền thống của Việt Nam. Nhờ cái hương vị thanh mát và cái cách chế biến đơn giản, kết hợp thịt gà mềm, bắp chuối giòn và rau thơm, món gỏi này không chỉ ngon miệng mà còn bổ dưỡng. Thường được dùng cho bữa cơm gia đình hoặc các buổi tiệc. Để làm cái món gỏi gà bắp chuối trắng giòn ngon không chát, mời các bạn cùng làm với mình ha. Ở đây là mình có một cái bắp chuối nè. Bắp chuối này là bắp chuối hàng ngàn, khoảng 1 kg nha các bạn, khoảng 800 đến 1 kg nè. Bắp chuối hột nha các bạn, thì khi các bạn làm gỏi nó rất ngon ha. Và nguyên liệu thứ hai đây là con gà là gà ta ha. Gà ta mình mua con gà này khoảng 1,5 kg nha các bạn. Đây là con gà ta khoảng 1,5 kg nè. Đây là ít chanh, 3 trái chanh và ít rau răm, rau thơm để làm gỏi ha. Và 1 trái ớt sừng và 2 trái ớt hiểm. Hành tím bào, ít hành tím bào. Và 100g đậu phộng và 1 cái củ cà rốt bé bé với vài lát gừng với ít tỏi và 1 cái củ hành tây ha. Muối hột, gừng và rượu trắng nha các bạn. Trước tiên mình mang gà đi rửa ha. Mình cho cái phần muối hột và gừng và rượu vào nha các bạn. Mình rửa, mình chà sát mình con gà để giúp cho cái gà của mình khi luộc xong á nó có cái mùi thơm ha. Rửa rượu với gừng như thế này thì nó khử được cái mùi tanh nha các bạn. Cái phần phao câu á mình cắt bỏ cái chỗ này nè để khi mình luộc để cái thịt gà của mình nó được thơm ngon hơn nha các bạn. Muối xong mình rửa lại với nước nhiều lần cho sạch ha. Cho vào nồi 2 lít nước. Nước trong nồi của mình giờ nó đã sôi tim thì mình cho vào đây là 1 muỗng cà phê đường phèn và nửa muỗng cà phê muối nha các bạn. Củ hành tím, nửa củ hành tây, gừng cắt lát mình thả vào luôn ha. Khi luộc gà các bạn nhớ để nước ngập gà để gà của mình khi luộc xong sẽ chín đều và ngon hơn ha. Ở đây mình chuẩn bị một cái thao, mình cho vào đây 2 lít nước và 1 muỗng cà phê muối, 3 muỗng canh giấm nha các bạn. Và mình vắt thêm vào đây 1 trái chanh nữa để cho cái phần chuối của mình khi mình cắt xong á nó sẽ ngâm vào đây, nó sẽ trắng giòn không bị chát ha, giúp cho bắp chuối của mình nó sẽ ngon hơn ha. Mình tách 2 bẹ ho chuối để lát mình trang trí cho đẹp ha. Rồi mình cắt ho chuối, các bạn cắt hay bào tùy ở các bạn ha. Mình cắt mỏng thì khi mình trộn gỏi ho chuối sẽ nhanh thấm và ngon hơn ha. Khi mình cắt ho chuối, các bạn thả liền vào nước để cho ho chuối mình trắng không bị thâm đen ha. Mình xắt tới phần này mình lột để mình lấy những trái chuối non ra ha. Vì những trái chuối non này thì mình cắt vào mình làm gỏi nó sẽ không ngon ha. Mình để ở đây mình nấu làm vào cái món khác nha các bạn. Có thể mình hầm nấu sườn hay kho hay là món chay cũng được.
Rồi mình lấy những cái bẹ non đây mình cuộn lại, mình cắt tiếp nha các bạn. Còn cái bông trong á, thì mình chẻ làm đôi ha. Mình tiếp tục mình cắt như thế này nè, cho thiệt mỏng. Nhưng cái bắp chuối của mình nó hơi lớn thì mình cắt một phần, còn cái phần này mình để lại để mai mốt mình kho sườn ha, nó rất là ngon luôn á các bạn. Khi mình cắt xong, ngâm hôi chuối thêm 5 phút nữa để hôi chuối của mình trắng giòn, nhìn bắt mắt và ngon hơn ha. Muối giấm với chanh giúp cho bắp chuối của mình trắng giòn, không bị thâm đen và bớt cái vị chát ha. Sau 5 phút bắp chuối của mình giờ nhìn trắng và ngon quá ha các bạn. Giờ mình rửa lại với nước cho sạch ha. Giờ mình ngâm bắp chuối với nước đá thêm 5 phút rồi mình vớt ra để ráo. Nước đá giúp cho bắp chuối của mình giòn và ngon hơn khi mình trụng gỏi nha các bạn. Hành tây mình cắt lát mỏng như thế này nha các bạn. Mình chuẩn bị một cái chén, mình cho đá vào, mình xắt hành tây mình để vào ha. Mình cho thêm tí muối để cho hành tây mình nó bớt cái vị hăng mà nó giòn, nó ngon nha các bạn. Cà rốt thì mình cắt sợi, rau răm thì mình cắt nhỏ như thế này luôn nha các bạn. Chanh thì mình cắt và vắt lấy nước ha. Giờ mình quay trở lại với cái nồi gà của mình. Sau 25 phút gà của mình giờ nó đã chín tới. Giờ mình để thêm 10 phút nữa nha các bạn, để cho gà của mình nó chín kỹ hơn ha. Nhưng mà các bạn nhớ mình lật cái ức gà xuống cho cái phần ức gà của mình chín đều ha. Nhưng các bạn nhớ là đừng có luộc lâu quá thì cái phần thịt gà của mình nó sẽ mềm, nó sẽ không ngon nha các bạn. Mình luộc sau 35 phút nè, gà của mình bây giờ nó đã chín rồi nè. Mình vớt gà ra để cho ráo nước nha các bạn. Rồi mình chế cái phần nước đá lên để cho cái phần da gà nó săn lại, giúp cho gà của mình nó giòn ngon hơn nha các bạn. Mình để cho gà ráo nước rồi mới đi xé nha các bạn. Giờ mình giã ớt tỏi để làm nước chấm nha các bạn. Bạn chuẩn bị một cái chén, mình cho vào đây 3 muỗng canh đường, 4 muỗng canh nước mắm, và 3 muỗng canh nước cốt chanh nha các bạn. Mình cho cái phần ớt tỏi đã giã vào, mình đánh đều cho tan cái hỗn hợp nước mắm ha. Các bạn chỉnh độ mặn ngọt tùy theo ý mình là được ha. Vị mặn ngọt tùy theo vùng miền nha các bạn. Mình cho 3 muỗng canh dầu, mình cho cái phần hành tím vào mình phi nha các bạn. Mình phi khi đến nó vàng thơm thì mình vớt ra ha. Đậu phộng mình rang, mình cho vào nửa muỗng cà phê muối, mình rang cho vàng để mình bóc vỏ nha các bạn. Nhìn con gà ta ngon quá ha các bạn. Da nó bạn ưa mà cái thịt nó săn ngon quá ha. Giờ mình xé nó ra. Các bạn xé nó vừa vừa như thế này, mình trộn gỏi là được ha. Những cái nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong, giờ mình bắt đầu trộn gỏi nha các bạn. Các bạn chuẩn bị một cái tô lớn ha, mình cho cái phần bắp chuối vào ha. Mình cho cái phần cà rốt vào ha. Mình chan cái phần nước mắm lên để cho nó thấm cái phần bắp chuối của mình ha.
Rồi bắt đầu mình trộn nhẹ tay thôi nha các bạn. Mình cho cái phần thịt gà vào, mình cũng rưới cái phần nước mắm lên để giúp cho cái thịt gà của mình nó đậm đà nha các bạn. Cho cái phần hành tây cắt hồi nãy, cắt mỏng luôn, với cho cái phần rau răm vào luôn ha. Lúc này mình trộn nhẹ nhàng thôi nha các bạn, để cho cái phần bắp chuối và thịt gà với rau thơm nó hỗn hợp, nó hòa quyện, nó đều với nhau ha. Mình trộn đều để cho nó thấm đều gia vị nha các bạn, nó thấm đều nước mắm. Mình cho đậu phộng với hành phi vào luôn ha. Lúc này mùi gỏi của mình nó rất là thơm đó các bạn. Bị 2 cái cánh hoa chuối mình đã rửa sạch, giờ mình múc cái phần gỏi vào 2 cái cánh hoa chuối này nha các bạn. Gỏi hoa chuối thì các bạn ăn tới đâu các bạn trộn đến đó ha, thì mình ăn nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Giờ mình cho thêm đậu phộng và hành phi lên trên mặt gỏi ha. Rồi mình cho thêm vài lá ớt để giúp cho cái dĩa gỏi của mình nó được đẹp mắt và nó ngon hơn nha các bạn. Gỏi bắp chuối của mình đã làm xong, mời các bạn dùng thử với mình ha. Coi thử gỏi bắp chuối của mình coi có ngon không ha. Rất vừa vị, ngon lắm các bạn. Thịt gà mềm ngọt, bắp chuối giòn tan cùng với nước mắm pha vừa ăn chua ngọt và các loại rau thơm, đậu phộng béo béo, rất ngon luôn á. Món này mình ăn kèm với bánh phồng tôm hoặc bánh tráng, bánh đa nướng ha. Chúc các bạn làm thành công. Sương cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn lần sau. Bye bye.